tình. Hạnh phúc trăm năm anh bạc nghĩa vợ chồng. Ngày xưa nghèo khó thương nhau, bây giờ giàu có hơn ai. Anh học đòi kẻ đòn tình đưa, đau xót vô vàn vợ chồng liền nhau. Tôi chữ phu thê hay tôi đứa con thơ, từng đêm nó khóc thay ai, khóc đời bạc trắng như vôi, câu mùi mặn không bằng người